Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với tủ sách của Book for Successful Life. Với những tác phẩm hay, kênh chia sẻ kiến thức phát triển toàn diện bản thân qua các cuốn sách hay. Hôm nay, Book for Successful Life sẽ tiếp tục gửi đến các bạn những câu chuyện Trạng Lợn. Mong rằng các bạn sẽ tìm thấy tiếng cười sảng khoái và cả một niềm tự hào văn hóa sâu sắc. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ cho người thực hiện có thêm nhiều động lực các bạn nhé. Ngay sau đây, xin các bạn hãy lắng nghe những câu chuyện thú vị nhé. Chuyện Trạng Lợn. Chuyện kể. Làng Dừa thuộc tỉnh Hà Nam. Có nhà họ Dương vốn dòng khoa bảng. Đến đời ông Dương Đình Lương thì phải xoay ra làm nghề mổ lớn. Hai vợ chồng sinh được một trai, nhưng đứa bé học dốt. Ông Lương thường lấy làm buồn phiền. Ngày đêm chỉ cầu mong có được một thằng con thông minh để nối nghiệp tổ. Ít lâu sau, quả nhiên bà Lương thụ thai và sinh được một trai nữa. Hai vợ chồng vui sướng vô cùng, bày tiệc ăn mừng và đặt tên là Dương Đình Trung, tục gọi là Trung Nhi. Năm Trung Nhi lên 3 tuổi, triều đình mở khoa thi. Có một ông Trạng Nguyên và một ông Bảng Nhãn Vinh Quy về qua làng Dừa. Già trẻ lớn bé kéo nhau ra xem. Trung Nhi trông thấy đám rước liền chỉ vào người mặc áo trào, hỏi bố: "Ông kia là ông gì?" "Hở bố." Bố đáp: "Ông ấy là quan Trạng." Trung Nhi lại chỉ vào ông mặc áo trào đi sau hỏi: "Bố ơi, thế còn cái ông kia là ông gì?" Bố đáp: "Ông ấy là quan Bảng." "Ông nào hơn ông nào?" "Quan Trạng hơn." "Thế thì ngày sau con cũng làm quan Trạng." Ông Lương cười nói: "Gớm, mày tưởng làm quan Trạng dễ lắm đấy à? Phải học hành khổ sở lắm mới làm nên Trạng chứ. Ngày sau con lớn, con làm Trạng cho mà xem." Từ đấy Trung Nhi cứ mơ tưởng hai chữ Trạng Nguyên. Hễ mở miệng nói là xưng Trạng. Khi chơi với trẻ thì lấy lá sen làm lọng, lá chuối làm cờ, lấy mo nang làm biển, rồi bắt trẻ khoanh tay làm kiệu rước. Một hôm có khách đến chơi, thấy thế hỏi đùa: "Trạng dở hay Trạng Nguyên?" Trung Nhi đáp lại: "Khách quên hóa khách lạ." Khách rất đỗi ngạc nhiên, thấy thằng bé trả lời không những trôi chảy mà lại đối rất chỉnh. Khách khuyên ông Lương nên cho theo học. Câu chuyện Thiên Tích Thông Minh. Năm Trung Nhi 6 tuổi, ông Lương cho theo học thầy đồ ở làng bên. Trung hỏi mẹ: "Mẹ ơi, thầy đồ hơn Trạng hay Trạng hơn thầy?" Mẹ trả lời: "Trạng hơn thầy đồ chứ." "Thế thì con chả học thầy đồ đâu." "Không được con ạ. Muốn làm Trạng thì trước phải làm học trò thầy đồ đã." Thấy mẹ nói thế, Trung Nhi mới vui vẻ chịu cắp sách đi học. Hôm sau, ông Lương làm gà thối xôi đem con sang nhà thầy đồ xin nhập tràng. Thầy bảo Trung Nhi vào lễ. Trung Nhi liền hỏi: "Thầy bảo lễ ai ạ?" "Lễ Trình Đức Thánh." Trung Nhi lại nói: "Đức Thánh có hơn Trạng không ạ?" "Nhất Thánh nhì Trạng." Bấy giờ Trung Nhi mới chịu vào lễ. Lễ xong, ông Lương bảo vào lễ thầy. Trung Nhi cho rằng thầy kém Trạng nên có ý không muốn lễ. Ông Lương lại phải dỗ mãi. Trung Nhi mới chịu vào lễ. Khi lễ xong, thầy cười nói với ông Lương: "Thứ nhất 2 chữ, thứ nhì giữ đòn." Trung Nhi nghe, không bằng lòng liền nói với bố: "Thế thì con không học đâu." Ông Lương dỗ: "Con cứ chăm học thì can chi thầy đánh." "Thế, học mấy hôm thì thành Trạng?" Thầy đồ bật cười nói: "Học dăm 3 hôm thì thành Trạng thôi." Trung Nhi ra chiều thích lắm. Hôm thầy đọc một câu trong Tam Tự Kinh cho học: "Thiên tích thông minh, thánh phù công dụng." Thầy đọc xong, thì Trung Nhi quên đọc trẹo là thiên tích thông minh, thánh nằm trong gọng. Học đi học lại 5-7 lần mà cứ vẫn trẹo như thế. Thầy giận lắm, nọc ra đánh. Nhưng hễ thầy vừa giơ roi lên thì Trung Nhi đã nằm ngửa mặt trời, đọc rối rít: "Thiên tích thông minh, thánh nằm trong gọng." Thầy đồ bật cười tha cho. Câu chuyện Trời có hải người đất có một. Tính Trung Nhi hay mải chơi. Ở nhà học, khi vắng mặt thầy thường rủ bạn bè làm cơ, quạt, chiêng trống, rồi giả bộ rước như kiểu người ta Vinh Quy nghe thật inh ỏi.
Một lần đùa nghịch kiểu như vậy thì thầy học bất ngờ trở về và bắt gặp quả tang. Cảnh tượng lúc ấy thì khỏi nói, lăng xăng đứa cầm cờ, đứa vác tàn, gõ trống ầm ĩ. Nghe tiếng ông thầy tăng hắng, cả đám quay lại rồi thất kinh bỏ chạy vứt hết đồ chơi. Chỉ có Trung Nhi là vẫn đứng yên như chịu trận. Thầy liền bắt vào, hỏi: tại sao khi vắng ta, con lại cùng chúng bạn bày trò đùa nghịch như vậy hả? Trung Nhi trả lời tình khô: thưa thầy, chúng con đang tập lễ nghi mà. Thầy nghe nói vậy cũng bật cười mà tha cho không bắt lỗi. Lại có hôm thầy qua nhà bạn chơi, giao cho Trung Nhi giữ nhà. Lát sau có một ông khách đến chơi vào đến sân đã hỏi: thầy Đồ có nhà hay đi vắng vậy hả? Trung Nhi ở trong nói vọng ra: thầy đi vắng rồi, nhưng có Trạng ở nhà đây. Mời ông vào. Ông khách nghe vậy nhìn vào chỉ thấy có một thằng bé còn không thấy ai nữa. Rất ngạc nhiên hỏi lại: Trạng đâu? Trung Nhi liền đáp ngay rằng: Trạng đây chứ Trạng đâu. Nói chưa dứt lời thì thầy Đồ về. Ông khách đem kể chuyện lại. Thầy Đồ lúc này đã có vẻ không dám coi thường học trò mình nữa. Vội bảo bạn: thưa ông, nó là con nhà hàng thịt đấy ạ. Tuy học chưa ra gì cả, nhưng ăn nói thì rất đỗi thông minh. Nhất là cái tài ứng đối thì ăn hết cả bạn bè cùng học. Ông khách không mấy tin lắm. Bắt bẻ: ông cứ là quá lời. Con nhà hàng thịt thì xưa nay đã được ai ra cơm cháo gì. Hạng ấy chỉ giỏi nhất là làm lòng với tiết canh. Nói rồi, ông khách quay qua Trung Nhi và hỏi Diễu: ồ, xin chào quan Trạng. Trạng đã học đến đâu? Trung Nhi ung dung trả lời: học đến trời đất. Khách giả vờ ngớ ngẩn, hỏi tiếp: trời là gì, đất là gì? Trung Nhi vỗ tay cười ầm lên rằng: vậy đích thị là ông chưa đi học bao giờ. Ông chả biết trời, biết đất là gì ư? Trời là thiên, đất là địa mà cũng hỏi thì còn ra cái gì nữa? Ông khách giận lắm, nói lấp liếm: thằng này còn trẻ con lắm. À, tôi trẻ con còn ông là người lớn. Vậy tôi đố ông nhé, trên trời có gì, dưới đất có gì? Trời thì có trăng sao? Đất thì có sông núi chớ gì mà phải đố. Ông nói chưa phải rồi. Trên trời có 2 người còn đất chỉ có 1 người học trò. Sách nào dạy như vậy? Thánh dạy chứ ai? Ông chưa học chữ thiên chữ địa à? Nhị nhân là chữ thiên, còn sĩ giã là chữ địa. Thế chẳng phải như tôi nói là gì? Nguyên chữ thiên tựa như gồm 2 chữ nhị và nhân nghĩa là 2 người. Chữ địa lại gồm 2 chữ sĩ, đúng ra là chữ thổ và chữ giã. Mà chữ sĩ là học trò. Vậy là Trung Nhi đã biết cách lắt léo để chơi chữ theo lối chiết tự. Ông khách nghe vậy, lấy làm phục, không giận nữa mà lại hỏi: vậy theo trò thì 2 người trên trời và 1 người dưới đất là ai? Trung Nhi đáp ngay: 2 người ở trên trời là ông trời, bà trời. Còn 1 người học trò dưới đất chính là tôi vậy. Mua lợn. Một hôm, Trung Nhi bỏ trường trốn về bảo với bố mẹ: con học hết sách thầy rồi. Nay về nhà nghỉ để sắp sửa đi thi Trạng đây. Ông Lương phì cười nói: chưa mọc lông ống đã đòi bay bổng. Một câu trong Tam Tự Kinh còn chưa thuộc thì thi với cử thế nào được? Trung Nhi vùng vằng nói: thế sao thầy bảo học dăm hôm thì làm được Trạng? Đó là thầy nói để con chịu học, chứ Trạng đâu lại dễ thế. Tuy vậy, Trung Nhi vẫn yên chí là đã học xong rồi. Lúc Trung Nhi 13 tuổi, học hành vẫn dốt nát, nhưng đùa nghịch thì hơn quỷ sứ. Ông Lương thấy vậy buồn rầu tự nhủ: giỏ nào, quay ấy, cung cách này đành cho theo nghề mổ lợn vậy. Từ đấy, Trung Nhi bỏ học theo bố làm nghề mổ lợn. Trung Nhi thích lắm, thuộc vanh vách từ cách mời chào, những câu nói lái, cho đến việc pha thịt, bổ thủ. Một hôm, 2 bố con sang làng bên vào dinh một viên quan hưu trí mua lợn. Quan ông thì đang ngủ mà quan bà thì đi vắng. Bố con xin cho ra chuồng xem lợn. Khi ấy quan vừa dậy, ông Lương vái chào rồi bẩm: chúng con ở làng bên, nghe nói quan có lợn bán nên đến mua. Quan mắt nhắm mắt mở, không trả lời, lững thững bước ra cửa, lấy khăn chùi mặt,
vuốt sang hai bên, đoạn búi lại tóc, rồi quay vào. Trung Nhi thấy thế, bèn cố kéo bố vào chuồng bắt lợn. Ông Lương vội bảo con. Quan đã truyền giá cả bao nhiêu đâu mà vào bắt. Trung Nhi nói. Thế bố không biết à? Quan khinh cha con mình là người mổ lợn nên không thèm nói. Chỉ giơ tay làm hiệu. Giá 18 quan đấy. Dứt lời, Trung Nhi đem tiền chồng đủ 18 quan giữa sân, rồi vào bắt lợn. Vừa gặp lúc quan bà về, hỏi, ai bán lợn cho các anh mà dám tự tiện vào bắt? Trung Nhi nhanh nhẩu đáp. Bẩm ông lớn đã bằng lòng bán rồi đấy ạ. Quan bà chạy vào gắt với chồng. Sao lợn to thế mà ông bán có 18 quan? Quan ngạc nhiên, cho gọi bố con Trung Nhi vào quát. Ai bán mà bay dám nói là ta bảo 18? Trung Nhi liền thưa. Bẩm khi nãy con thấy quan lấy khăn chùi ngang mắt, lại vuốt râu từ trán xuống, rồi rẽ râu sang hai bên. Rõ ràng là chữ thập bát. Quan lại giơ tay búi tóc ra hiệu rằng, thuận 18 quan thì vào mà bắt lợn. Chúng con đã trồng đủ tiền ở sân rồi. Quan thấy Trung Nhi biện bác giỏi, vì cười bảo. Ta không định bán, nhưng khen chú bé thông minh, nên ta cũng bằng lòng bán cho. Thôi hai cha con vào mà khiêng lợn về. Câu chuyện bắt trộm. Mùa đồng năm sau, ông Lương mất. Hết 3 năm tăng tóc rồi mà Trung Nhi vẫn buồn rầu cứ đi lang thang nơi này nơi khác. Chẳng thiết làm ăn. Mẹ thấy thế càng thương càng chiều. Nhưng Trung Nhi không chịu ở nhà rồi đâm hư. Rượu chè be bét. Người anh khuyên. Bố mẹ sinh ra hai anh em ta. Chẳng may văn rốt vũ rát. Không làm nên cơm cháo gì. Xong cũng phải lo cho yên nghiệp nhà trước. Này bố chết rồi. Chỉ còn mẹ già chú cũng nên tu tỉnh làm ăn cho vui lòng mẹ. Chứ cái đà này thì nhà ta đến thất cơ lỡ vận mất. Tội bất hiếu bất ngục ấy. Ai chịu cho? Trung Nhi vờ như người điếc. Chẳng nói chẳng rằng chị dâu thấy thế bèn nói. Chú cứ rượu chè hư hỏng như thế, chẳng sợ mang tiếng sao. Còn phải tính đến chuyện vợ con chứ. Như thế này thì ai người ta dám lấy. Trung Nhi ngất ngưởng đáp. Anh chị cứ yên tâm. Mai kia em đỗ trạng thì khối vợ, khối tiền. Tha hồ nên danh nên giá. Chị dâu thấy Trung Nhi nói ngông liền nhiếc. Chú thì trạng gì? Trạng rượu, trạng thịt thì có. Trung Nhi vẫn cứ nhởn nhơ. Đáp. Rồi anh chị xem. Thế nào em cũng làm được trạng. Hôm sau Trung Nhi vừa đi chơi về. Người chị dâu đã nói mát. À chú đỗ trạng. Vinh quy về đó à? Trạng rượu hay trạng thịt đấy? Thấy chị dâu cứ nói mỉa mai như thế. Trung Nhi trong lòng bực bội. Quyết bỏ nhà ra đi. Bèn vào lạy mẹ mà rằng. Con xin từ tạ mẹ. Phen này nếu không làm nên danh giá, thì con quyết không trông thấy mẹ nữa. Nói xong, nước mắt chan hòa lạy mẹ rồi đi. Vừa ra đến cổng thì gặp hai người khăn áo chỉnh tề. Trước thầy sau tớ. Vác lều chóng đi qua. Trung Nhi liền hỏi. Chẳng hay hai ngài đi đâu mà thầy tớ đều huề vậy. Hai người kia liền đáp. Chúng tôi chảy kinh đi thi đây. Còn thầy thì đi đâu? Trung Nhi cười nói. Thế thì may mắn quá. Chúng ta cùng đi cho vui. Tôi cũng chảy kinh đi thi đây. Mọi người nhập bọn cùng đi. Tính Trung Nhi cởi mở, vui vẻ, hay nói hay cười. Hai người kia rất mến. Dọc đường mọi chi phí, họ đều đỡ cho cả. Trời tối rồi mà đường còn xa. Ba người tìm vào một cái quán để nghỉ. Suốt ngày đi mệt, cả bọn lăn ra ngủ say như chết. Đếm đến, có hai tên kẻ trộm mò vào. Giữa lúc đó Trung Nhi nằm mơ thấy mình đang bắt lợn mà con lợn lại sống mất. Liền hét to lên. Đây rồi bắt trói lại, cắt tiết. Hai tên trộm tưởng khách trọ hô hoán bắt mình. Hốt hoảng vứt bỏ đồ đạc lại mà chạy. Hai người kia cũng nhổm dậy. Kiểm lại hành lý thấy không suy xuyển gì mừng quá. Rối rít cảm ơn Trung Nhi. Câu chuyện thâm tình huyền lý. Đi qua một ngôi chùa thâm nghiêm, tĩnh lặng, thấy phong cảnh đẹp. Trung Nhi và hai người bạn rủ nhau vào vãn cảnh. Họ dạo quanh một lúc thì đã tối. Vừa khi trăng lên, nhà sư ra mời vào trai phòng uống trà. Ba người mừng lắm. Nhận lời. Trai phòng sạch sẽ,
phong quang. Gió đưa mùi hương thơm ngát. Nhìn cảnh trăng soi đáy nước, liền rủ phất phơ, thấp thoáng sen hồ. Ba người tưởng như lạc vào nơi bồng lai tiên cảnh. Nhà sư thấy khách vãn cảnh chùa ra dáng học trò đi thi, bèn đem giấy bút ra, xin ba thầy đề thơ làm kỷ niệm. Hai người bạn lĩnh giấy bút đề luôn hai bài thơ tức cảnh. Trung Nhi nghĩ bụng, không nhẽ mình cứ ngồi ì ra, không tiện. Liền cầm bút định viết 4 chữ tiếng lóng của lái lợn, thâm tinh lập lái, nghĩa là 3 quan và 12 quan. Nhưng vì không nhớ mặt chữ, nên chữ lập viết ra chữ huyền, chữ lái viết ra chữ lý. Thế là định viết thâm tinh lập lái, thì lại thành ra thâm tinh huyền lý, nghĩa là hiểu sâu lẽ nhiệm màu. Nhà sư nhìn 4 chữ tuy nét bút không phải rồng bay phượng múa, nhưng ý nghĩa thì thật sâu sắc, tấm tắc khen mãi. Văn từ hàm xúc mà ý nghĩa lại rất hợp với cảnh chùa. Bần tăng lấy làm ái mộ lắm. Hai người bạn đồng hành cũng hết sức khâm phục và tôn đùa Trung Nhi là Trạng. Còn Trung Nhi cũng nghiễm nhiên tự cho mình là Trạng thật. Hôm ấy nhà sư lưu ba thầy trò ở lại thiết đãi trọng thể. Tất nhiên là ăn chay. Ngâm vịnh thơ văn, luận bàn thi phú hết một đêm. Trung Nhi nhập tâm được nhiều lý lẽ cao siêu của nhà sư và hai bạn đồng hành. Sớm mai, ba người cáo từ lên đường. Nhà sư đem oản chuốt nhét đầy một tay nải, gọi là có chút lễ mọn tiễn hành. Chắc cũng là bởi quá xúc động vì cái câu thâm tinh lập lái viết sai mà lại thành hiểu sâu lẽ nhiệm màu ấy. Thật là thâm tinh huyền lý vậy. Câu chuyện rốt chữ thành thần. Hôm sau, ba người đi đến một làng kia. Trời nhá nhem tối. Ba người bàn nhau vào trong làng tìm nhà trọ. Khi qua cổng làng họ thấy ở cổng đề 3 chữ, thủ chư dự nghĩa là lấy trong quẻ dự. Chữ ở kinh dịch. Trung Nhi thấy bạn đọc như thế lại lầm ra là thủ chư là thủ lợn nên bảo ngay. Tối nay, anh em ta được chén thủ lợn. Thật ra là Trung Nhi rốt. Chỉ theo âm mà đoán mò. Lại không biết cả ngữ pháp tiếng Hán. Thủ lợn thì phải là chư thử chứ không phải thử chư. Hai người kia đang cơn đói nghe thoáng qua là có người khoản đãi thì rất mừng. Họ không ngờ là họ đang ở trọ nhà ông tiên chỉ. Gặp ngày Tế Xuân, làng đem biếu ông ta cái thủ lợn. Nhân có khách, ông ta pha thủ lợn thết khách. Hai người kia đâm ra phục lăng, nói với Trung Nhi. Bác có phép tiên tri hay sao? Thật quả chúng tôi được nhờ bác nhiều lắm. Chiều hôm sau, ba người qua một làng khác. Thấy đầu làng có biển đá khắc hai chữ Hạ Mã chữ Hán, nghĩa là xuống ngựa. Do nhìn sót mấy nét, Trung Nhi lại đọc Hạ Mã thành ra Bất Yên cũng là chữ Hán. Rồi lại hiểu lầm là Chẳng Lành bèn khuyên hai bạn đồng hành, làng này sắp có chuyện chẳng lành. Chúng ta nên đi qua làng khác rồi hãy nghỉ lại. An toàn hơn. Hai người bạn mỉm cười không tin. Nhưng nể Trung Nhi cũng chiều theo. Ai ngờ vừa đi được một quãng thì nghe tiếng kêu la và trống mõ ầm ĩ. Thì ra làng đó đang có đám cháy lớn. Từ đấy, hai ông bạn phục lăn, cho rằng việc gì Trung Nhi cũng biết trước cả. Giỏi như thần, gieo quẻ nào ứng nghiệm quẻ ấy. Câu chuyện làm thơ. Buổi nọ, cả bọn đi qua một trang trại. Tùng cúc tốt tươi, trúc mai sầm uất. Giữa cảnh ấy, Trung Nhi trông thấy một tiểu thư nhan sắc tuyệt vời đang cùng hai người thị tỳ hái hoa trong vườn. Trung Nhi ngắm nghía, mê mẩn tâm thần. Hiềm vì tường cao cổng kín, khó nỗi tìm vào. Đi một quãng, Trung Nhi bèn lập mẹo từ biệt hai người bạn kia. Nói dối là phải vào thăm một người bà con ở gần đấy. Nhân thể mời hai bạn cùng rẽ vào chơi. Hai người kia đang lo về thi cử, vội vàng từ chối. Đường còn xa, nhật kỳ gần tới. Quá vui lỡ bước. Sau nữa làm sao? Thôi bác ở lại. Chúng tôi đi trước. Lúc chia tay, Trung Nhi dặn. Vậy thì xin mời nhị huynh chảy kinh trước. Mai kia đệ sẽ theo sau. Ngày hội ngộ hẳn cũng không xa. Trở lại nơi trang trại, Trung Nhi hỏi thăm mới hay trại đó là của quan chí sĩ họ Bùi. Bùi tướng công chỉ sinh được một gái, đặt tên là Phấn Khanh. Tiểu thư rất đoan trang, lại lầu thông kinh sử và khéo léo trong mọi công việc tề gia, nên Bùi tướng công có ý kén rể hiền. Bữa ấy, tướng công đang ngủ trưa, chợt nằm mơ thấy có người gọi, tướng công dây. Đón Trạng rể mới lại chơi vườn. Tỉnh giấc, lấy làm kỳ dị lắm,
Nghĩ bụng, xưa nay ta có người rể nào là trạng mà mơ lạ thế? Hay ta thử ra xem sao? Đúng lúc Trung Nhi đang nghiêng nghiêng ghé mắt, dòm vào chỗ tiểu thư và đám thị tỳ đang hái hoa. Chợt tướng công chống gậy ra thăm vườn. Trông thấy người lạ, tướng công liền sai gia nhân ra gọi vào hỏi. Thầy người đâu lại? Đứng đây muốn hỏi gì? Trung Nhi luống cuống, toát hội, ấp úng trả lời. Bẩm, tôi là học trò. Nhân chảy kinh qua đây, thấy cảnh đẹp, trộm đứng ngoạn cảnh. Có điều gì sơ suất, xin tướng công tha tội cho. Tướng công thấy Trung Nhi ăn nói nhún nhường lại thấy mặt mũi khôi ngô. Liền mời vào Uyên Ương Đình là nơi tướng công dựng lên để kén rể hiền. Rồi sai dọn rượu thết đãi. Rượu ngà say. Trung Nhi nhìn Uyên Ương Đình thấy phong cảnh hữu tình. Sực nhớ tới mấy bài thơ của hai người bạn đường làm khi vãn cảnh chùa. Bèn rung đùi ngâm lên. Bùi tướng công nghe thơ hay. Vui lắm. Sai gọi tiểu thư lấy giấy hoa tiên chép lại để họa vần. Thật là một cuộc gặp gỡ kỳ thú. 100 năm mới có một lần. Giữa cảnh trăng gió trong mát, người đẹp hoa thơm, Trung Nhi cảm thấy hân hoan trong lòng dạ. Thế là tay nâng chén, miệng ngâm thơ. Tuy chỉ là thơ nhập tâm của người khác, song cũng bội phần tâm đắc. Còn Phấn Khánh thì nâng bút họa lại. Lời thơ cũng uyển chuyển, tỏ ra con nhà dòng dõi thi thư. Họa xong, tướng công ướm hỏi Trung Nhi. Lão có tiện nữ đây, muốn cùng tuấn sĩ gá nghĩa sắt cầm. Liệu có nên chăng? Xin cho lão rõ. Trung Nhi khiêm tốn trả lời. Kẻ hèn này được tướng công thương đến, đâu dám chối từ. Hiềm vì khoa thi sắp tới, xin tướng công cho hẹn đến ngày ra bảng. Nếu kẻ hèn này công thành danh tạo, lúc đó sẽ trở về bái kiến tướng công. Tưởng cũng không muộn. Tướng công vui vẻ gật đầu. Càng phục Trung Nhi là người có chí, không vì nữ nhi thường tình mà quên nghiệp lớn. Phấn Khanh cũng từ tốn thưa rằng, dẫu năm chờ tháng đợi, thiếp mong chàng bẻ quế vinh quy, sẽ được nương chờ dưới gối. Thật là một phen tri kỷ gặp người. Bà Sinh chắc có duyên trời chi đây. Câu chuyện xem bói. Trung Nhi đến kinh, mở một ngôi hàng xem bói. Thế nào lại gặp hai ông bạn đồng hành khi trước vào nhờ xem một quẻ. Ba người gặp nhau vui mừng khôn xiết. Hai người bạn kia liền bảo Trung Nhi đeo cho một quẻ xem phận rồng mây phen này thế nào. Trung Nhi khấn khứa, xem quả rồi đoán, ly. Trong quẻ này thánh dạy, quần long vô chủ tất kỳ thi năm nay hoãn. Thì ra mấy hôm trước, có hai vị quan đến xem bói nói chuyện riêng với nhau để lộ ra. Trung Nhi nghe lỏm được nên mới đoán già như thế. Hai người bạn, tuy biết tài Trung Nhi nhưng trong lòng thì chưa tin lắm, còn những người xem bói khác thì hoàn toàn bảo lão thầy bói nói láo. Khi sắp đến kỳ thi, quả nhiên có giấy niêm yết báo hoãn. Ai nấy giật mình, cho là Trung Nhi là bậc tiên tri. Từ đó tiếng đồn gần xa, khắp kinh kỳ rủ nhau đến xem bói đông nghìn nghịt. Một hôm, quan thượng thư bộ binh lạc mất con thiên lý mã. Quan tiếc lắm, vì là con ngựa rất quý. Nghe đồn có thầy bói giỏi, quan sai cho gọi Trung Nhi vào dinh. Nằm trong dinh quan thượng, được cung đón đầy đủ mọi thứ. Nhưng Trung Nhi lo lắm, ăn ngủ không ngon, ngủ không yên giấc trằn trọc suốt đêm. Bụng luôn nghĩ đến chuyện mất ngựa. Bất giác Trung Nhi nhớ đến mấy câu trong Tam Tự Kinh học hồi còn nhỏ. Liền ngâm to lên cho khuây khỏa, Mã Ngư Dương, Thử Lục Xúc, Nhân Sở Tự. Chẳng dè tên lính hầu trong dinh đúng là tên trộm ngựa. Khi mới nghe tin quan thượng mời Trung Nhi vào, hắn đã lo, nên ngày đêm lai vãng gần đó để nghe ngóng. Đêm hôm ấy, hắn chui xuống gầm giường Trung Nhi nằm, xem động tĩnh ra sao. Đương hồi hộp đợi chờ, bỗng nghe thấy Trung Nhi đọc vanh vách nào là mã với tự. Mã là ngựa, còn tự thì đúng là tên hắn. Hắn sợ quá, cho là Trung Nhi đã hô đích danh mình rồi. Bèn lóp ngóp bò ra khỏi gầm giường, vừa vái vừa kêu, xin khai hết sự thật, nhưng xin Trung Nhi đừng nói rõ tên với quan thượng. Trung Nhi được thể, thét bảo, mày lấy trộm ngựa ngày nào, giờ nào, bấy giờ giấu ngựa ở đâu? Muốn sống khai ra ngay, không tao hô lên tất cả thì chết đến nơi bây giờ. Tên ăn trộm khai hết đầu đuôi. Hôm sau, Trung Nhi vào hầu quan thượng, giả cách khấn khứa gieo quẻ,
rồi cứ lời tên kẻ trộm khai mà nói ra vanh vách. Quan cho người đến tận nơi. Quả thấy ngựa quý. Mừng lắm. Thưởng cho Trung Nhi rất nhiều vàng bạc. Từ đó, tiếng tăm Trung Nhi càng lừng lẫy. Ai ai cũng gọi là Trạng Bói. Câu chuyện, quyết làm cam chịu. Một hôm trong cung, công chúa mất đôi vòng ngọc. Đôi vòng này nguyên của vua Nhân Tôn khi bình xong nước Thủy Xá. Vua Thủy Xá sai sứ đem triều cống. Đôi vòng có đặc tính ai đeo vào thì rơi xuống nước, không chìm, xông vào lửa, không cháy. Vua ban đôi vòng quý đó cho công chúa. Công chúa ở trong cung cấm, canh phòng cẩn mật là thế. Bỗng dưng đôi vòng không cách mà bay. Nghe đồn có Trạng Bói. Công chúa cho đòi Trạng vào cung diêu quẻ. Trạng bí quá, bèn nghĩ ra một kế hoãn binh. Tâu rằng việc đó khó lắm. Phải làm cho một cái lầu thật cao để xem thiên văn trong 15 ngày, mới có thể biết được. Công chúa sai dựng lầu và cắt 2 tên lính thị vệ túc trực ngày đêm bên Trạng. Nằm tới 10 ngày, Trạng thở dài sườn sượt, ngao ngán cho mình gặp bước khó khăn. Nghĩ bụng nếu không tìm ra manh mối thì đến phải đâm đầu xuống lầu mà chết cho rảnh. Canh khuya, Trạng vẫn còn thao thức, tay phê phẩu quạt, nghĩ mãi không ra kế gì. Chợt Trạng phì cười, cho mình là cái thân tội. Chưa biết chừng phen này vì đôi vòng mà mắc vạ lây. Liền nói, thật là quý làm cam chịu. Lúc bấy giờ đúng lượt tên thị vệ là Cam phải túc trực. Hắn vừa thò đầu lên thang, chợt nghe Trạng hô đích danh mình. Liền sụp xuống lạy, xin khai cung. Con cắn rơm cắn cỏ xin Trạng tha cho con. Việc này quả đúng là thằng Quýt nó chủ mưu. Nay Trạng hô cả tên con vào đấy thì con chết mất. Trạng cố nhịn cười, quát. Đã biết Trang tha cho. Nhưng thằng Quýt ăn trộm đầu đuôi như thế nào? Phải kể ra cho hết. Giấu giếm ở đâu? Phải khai cho thực. Thấy Trạng nói tha mạng, thằng Cam mừng quá, kể mọi việc cho Trạng nghe. Hôm sau, đến trước công chúa, Trạng vẽ vời diêu quẻ, rồi cứ theo lời thằng Cam mà nói thao thao như nước chảy. Lấy lại được đôi vòng, công chúa mừng lắm. Từ đấy, Trạng càng nổi tiếng. Kết nghĩa. Một hôm, có 3 người học trò đi thi, nghe tiếng Trạng bói, liền rủ nhau vào xem quẻ. Lúc mọi chuyện mới biết 3 người cùng có danh là Trạng cả. Một người ăn khỏe ghê gớm gọi là Trạng ăn, một người vật trâu, trâu ngã gọi là Trạng vật, và một người cờ cao ngang đế thích gọi là Trạng cờ. Họ kết nghĩa anh em và đồng thanh tôn Trạng bói làm anh cả. Câu chuyện cứu vua. 4 ông Trạng đương sống với nhau yên vui thì bỗng một đêm, vào khoảng canh 3, tự nhiên hoàng cung phát hỏa, lửa cháy rực trời. Quân nổi loạn kéo vào đánh phá kinh thành. Nhân dân ngoài phố xôn xao náo động, kêu khóc như di, kẻ chạy ngược người chạy xuôi, hỗn loạn. 4 ông Trạng đang đi lang thang ngoài đường phố, thấy biến cũng vội vã dắt nhau chạy về phía cửa đông. Lửa cháy chiếu sáng. Trạng bói trông thấy một người mặc áo bào màu xanh, từ trên mặt thành nhảy xuống kêu cứu, liền đến ghé vai công người đó, chạy trốn. Gặp một bọn mang binh khí cản lại vây đánh. Trạng vật, Trạng ăn, Trạng cờ ra sức phá vòng vây cho Trạng bói cũng vì áo xanh chạy tít về mạn chùa thầy. Mấy ngày sau, binh hoảng nghe đã tạm yên. Trạng bói cắt Trạng vật và Trạng ăn ở lại hộ giá. Còn mình cùng Trạng cờ trở về kinh thành dò la tin tức. Mới biết nghi dân tiếm vị, sát hại trung thần. May nhờ có Nguyễn Xí và Đinh Liệt chiêu binh mộ sĩ trừ được loạn nghi dân. Rồi tâu với Thứ Hậu sai người đi tìm hoàng đệ, nhưng tìm đâu cũng không thấy. Trạng bói nghĩ kế, dâng sớ xin Thứ Hậu cho vào diêu quẻ. Thứ Hậu mừng lắm, truyền gọi Trạng vào. Trạng thấy có 2 vị quan đứng đó, còn trù trừ, thì Thứ Hậu đã nói, nhị vị trung thần đây là những người một lòng vì nước trừ gian. Người cứ nói, không e ngại điều trị. Trạng liền tâu, trong khi binh biến, chúng tôi đã nghênh tiếp. Điện hạ đến chùa thầy, xin Thứ Hậu cho người tới đón. Câu chuyện chân Trạng nguyên. Thứ Hậu mừng lắm, vội sai quan lớn đi đón hoàng đệ về, rồi lập đàn lên ngôi vua lấy hiệu là Thánh Tông. Vua Thánh Tông phong thưởng cho hết thảy công thần duy có Trung Nhi. Vua phong gì cũng không nhận, chỉ một mực tâu rằng
Muôn tâu thánh thượng, quan sang chức trọng, xin sẽ phong cho những người có công lớn. Kẻ hạ thần chỉ xin thánh thượng ban cho 2 chữ Trạng Nguyên để hạ thần vinh quy là đủ. Vua Thánh Tông vui lòng giáng chỉ phong Trung Nhi là Trạng Nguyên, ra vào chầu trực dưới bệ rồng. Có một quan văn quỳ tâu. Muôn tâu thánh thượng, chức vị Trạng Nguyên là dành cho bậc văn tài, còn kẻ có công thì thưởng vàng bạc vốc nhiễu hay phong quan tước là cùng. Lẽ nào lại phong Trạng Nguyên cho kẻ không hiểu việc văn từ? Vua Thánh Tông bắt đi. Giữa lúc đó, theo lệnh vua, chùa thầy đã được tu sửa xong. Vua ngự giá đến chùa làm lễ tạ Phật. Lúc treo chuông lên gác, chuông nặng quá, không sao treo nổi. Trung Nhi liền cho Trạng Vật và Trạng Ăn vào giúp một tay, mới treo được. Vua thấy vậy bèn đọc một câu thiên lý trong kim trung và bảo các đối lại. Ai đấy đứng đực như phỗng không nghĩ ra. Trung Nhi nhớ tới câu của Phấn Khanh khi trước, vội đọc ngay, bát đao phân mễ phấn. Vua khen nức nở và bảo các quan. Ứng đối như mây bay nước chảy. Tài ấy thật đáng Trạng Nguyên. Sau khi xa giá hồi cung, vua xuống chiếu phong cho Trung Nhi 3 chữ chân Trạng Nguyên, ban cờ biển cho Trạng vinh quy bái tổ. Lúc lễ vinh quy ngang qua trang trại Bùi tướng công, Trạng dừng lại vào thăm nhạc phụ. Bùi tướng công vui mừng khôn xiết, truyền mở tiệc hoa đón tiếp rể hiền. Trạng lưu lại làm lễ thành hôn cùng nàng Phấn Khanh, rồi về làng làm lễ bái yết tổ tiên. Trạng lại cho mở tiệc linh đình khảo bà con, làng xóm. Mẹ Trạng khi đó đã đầu bạc răng long, thấy con và dâu thì rất đỗi vui mừng. Anh và chị dâu cũng không nén được xúc động khi thấy em làm rạng rỡ cho tổ tiên như cha khi còn sống hằng mong ước. Câu chuyện chống giặc. Trạng cùng nàng Phấn Khanh ở quê nhà vài tháng, rồi từ tạ mẹ và anh chị lại kinh. Khi qua trang trại Bùi tướng công, 2 vợ chồng vào thăm. Chưa được một ngày thì nhận được chiếu chỉ vua sai đi dẹp giặc. Trạng biết ngay cơ sự, thưa với nhạc phụ. Việc này do âm mưu của thái sư họ Dương. Bởi vì trước lão ép gả con gái cho tiểu tế không được, nay thấy sánh duyên cùng lệnh ái nên để tâm thù. Nhân có giặc đương thả voi trận quấy rối miền biên cương vùng Thanh, Nghệ. Lão muốn đẩy tiểu tế đến nơi nguy hiểm, nhưng xin nhạc phụ chớ lo. Hôm sau, Trạng cùng vợ rong ruổi lai kinh. Vua ban cho Trạng cờ biển mà dặn rằng: Khanh đi kinh lược vùng Thanh, Nghệ, trẫm trao cho chức tiết chế quân vụ. Trong hàng quân, kẻ nào trái lệnh, Khanh được phép tiền trảm hậu tấu. Trạng cho mời Trạng cờ, Trạng vật, Trạng ăn đến bàn kế chống giặc. Xong đâu đấy, phong Trạng vật làm tướng tiên phong, Trạng cờ đốc thúc thủy bộ, Trạng ăn coi việc đường bộ và binh lương. Nàng Phấn Khanh cũng cương quyết lĩnh ấn đeo gươm theo chồng đi dẹp giặc. Tới Thanh, Nghệ, phân thành cơ đôi rồi đóng trại quanh núi. Thám tử về báo, giặc đóng tại Bố Chính. Quy Hóa trở vào, đông như kiến cỏ, thả voi phá hoại mùa màng, quấy nhiễu nhân dân, mà địa thế lại rất hiểm trở. Trạng vật nói, làm trai có chí lập công lớn thì dẫu nguy hiểm bao nhiêu cũng không quản. Ta quyết đem thừng xỏ mũi chúng lôi về. Trạng mừng lắm, giao cho Trang vật 3.000 quân đi tiên phong, gặp rừng mở lối, gặp suối bắt cầu. Buổi trưa, Trạng vật vừa cho cắm trại, thì thình lình quân giặc kéo đến vây đông vô kể. Chúng dùng tên bắn như mưa và thả voi xông bừa vào. Một mình Trạng vật cùng quân lính chống đỡ tới chiều vẫn không sao phá được vòng vây. May sao có Trạng cờ và Trạng ăn thúc quân tới kịp, cùng hiệp lực mới thu được quân về. Thấy bị tổn thất tới 400 người, Trạng than rằng, thế giặc mạnh lắm, biết làm cách nào trừ cho được. Phấn Khanh thấy chồng băn khoăn lo lắng suốt ngày đêm, bèn hiến kế. Giặc mạnh vì được lợi thế rừng rú hiểm trở và có nhiều voi, ngựa hung dữ. Nhưng chúng vốn ngu dại và tham lam. Nay ta thả trâu, bò giặc tất kéo ra cướp. Ta mai phục 4 mặt, dùng móc sắt câu liêm xông ra móc vòi voi, lấy búa sắt bổ vào đầu và mắt. Như thế chúng tất thất bại. Trạng sai 4 đạo quân theo kế thi hành. Quả nhiên giặc thua to. Từ đấy cứ lẩn lút trong rừng sâu. Nhưng hễ quân Trạng xông vào là chúng bắn tên ra như mưa, không tiến lên được. Trạng nóng ruột, hỏi kế Phấn Khanh.
Nàng bày. Giặc thủ thế. Ta khiêu chiến. Chúng cũng không ra. Tính 3 tháng nữa. Ta hết lương ăn. Tất nguy với chúng. Nay ta sai quân. Ngày thì ra công trồng ngô, trồng dâu. Đêm thì lén đào hầm hố. Trên đan phên dãy cỏ lấp kín. Đợi mùa ngô đậu có quả. Ta vừa lui binh. Giặc tham. Tất cho quân ra cướp. Lúc đó, ta phóng hỏa đánh vào. Voi tất xa xuống hầm hố. Và giặc xéo lên nhau mà chạy. Kế đó lập tức được Trang cho thi hành. Khi ngô ra bắp, đậu ra quả, thì Trạng hạ lệnh lui quân. Đến đêm, Trạng ngầm sai quân lính để nhựa thông vào những đống củi khô chất sẵn và cho quân mai phục. Qua đầu canh 5, giặc kéo ra cướp ngô, đậu. Trạng vật lập tức nổi hiệu phóng lửa tứ phía, rồi bắn tên vào như mưa. Voi ngựa xô nhau ra hố gần hết, còn binh tướng giặc bỏ chạy tán loạn, giày xéo lên nhau mà chết. Trạng dẫn quân vào trận tiến, bắt sống được tướng giặc, đóng cũi giải về chiều. Khi đem tướng giặc ra tra hỏi, mới hay chính viên thái sư đã ngầm tư thông với giặc, xui chúng đem quân xâm lược đất đai vùng Thanh Nghệ. Rồi tâu vua sai Trạng đi dẹp giặc, định nhờ tay giặc trừ khử Trạng để báo thù việc Trạng không lấy con gái lão. Vua đùng đùng nổi giận, ra lệnh đem tên tướng giặc ra chém trước cửa thành rồi lập tức nghị triều xét tội Dương Thái Sư. Dương Thái Sư bị kết tội. Toàn bộ gia sản bị tịch thu bao gồm nhiều vật quý và bản thân thì bị tống giam vào ngục tối. Câu chuyện đánh cờ với sứ Tàu. Vua Tàu sai sứ sang Việt Nam để phong vương cho vua Thánh Tông, nhưng lại còn muốn thử xem nhà vua có đáng vì thiên tử hay không. Một hôm, sứ Tàu mời nhà vua đánh cờ. Nhà vua lo lắm, mới gọi Trạng vào hỏi kế. Trạng tấu: bệ hạ cứ cho bày bàn cờ giữa sân rồng rồi sai Trạng cờ ăn mặc giả làm lính che lọng đứng hầu. Trên lọng dùi thủng một lỗ. Hễ Trạng cờ xoay lọng ánh nắng chiếu vào chỗ nào thì bệ hạ cứ nhắc quân đi vào chỗ đó. Vua khen phải, sai lập bàn cờ. Quả nhiên, chỉ một lúc, sứ Tàu bị dồn vào thế bí và chịu thua. Thử gỗ. Hôm sau, sứ Tàu lấy một cây gỗ lớn, ngầm sai người bào nhãn 2 đầu như nhau, rồi đố vua biết đầu nào gốc, đầu nào ngọn. Vua hỏi Trạng. Trạng tâu: bệ hạ chớ lo, hạ thần đã có cách. Đến đêm, Trạng sai mấy người ra phóng uế bừa bãi vào cây gỗ. Sáng, Trạng kêu ầm lên là bẩn, bắt lính kiêng gỗ ra sông rửa, dặn hết thả gỗ xuống, thấy đầu nào chìm hơn thì đánh dấu vào. Thế là nhà vua cứ ung dung chỉ vào đầu có dấu mà bảo đó là gốc. Câu chuyện đi sứ sang Tàu. Khi các nơi đã thần phục, biên giới yên bình, nhà vua sai sứ sang Tàu để củng cố sự giao hảo. Lần này, vua cử Trạng làm chánh sứ để tạ ơn vua Tàu đã phong vương cho mình. Trạng nghĩ bụng, nước Tàu là nước văn hiến, mà mình thì chữ nghĩa không nhiều, không hay. Âu ta xin vua cho cả Trạng ăn, Trạng vật, Trạng cờ cùng đi theo hỗ trợ. Vua chuẩn y, cắt 3 Trạng cùng đi theo. Tới ải Nam Quan, lính canh tàu không chịu mở cửa. Một chốc, họ đem ra một cái biển trên viết chữ thập, rồi lấy tay chỉ đông, chỉ tây. Trạng bực mình, quay lại bảo viên phó sứ: nó muốn dọc, muốn ngang, thì ta khoanh một cái vòng tròn cho nó hết đường dọc ngang. Nói xong, Tráng sai khoanh một vòng tròn lớn vào biển rồi dơ ra. Quan coi ải giật mình, nghĩ bụng, ta viết chữ thập là ý muốn nói tung hoành vũ trụ. Thế mà sứ An Nam biết, đối lại là bao quát càn khôn thì tài thật. Viên quan đó đành ra lệnh cho mở cửa ải, để sứ bộ nước ta vào. Qua cửa ải rồi, sang đến đường đất nước người, Trạng thấy phong cảnh lạ, trong lòng lấy làm thích thú. Chợt đi đến quãng đồn, thấy có một người con gái đang vạch quần đái. Trạng chỉ tay nói đùa với phó sứ rằng: kìa quan lớn xem, nong tay dí bẹn đỏ hăm hăm. Nói xong, cùng cười ầm cả lên. Lệ đi sứ, hễ ông tránh nói câu gì, thời ông phó phải ghi câu ấy. Trạng nói nôm, ông phó theo tiếng mà ghi, bằng chữ Hán. Đọc trạch ra là Đông Tây Chí Biện đổ hân hân, nghĩa là người miền Đông, người miền Tây đi đến Biện thấy quang cảnh rất vui vẻ. Đất Biện tức Biện Kinh,
kinh đô Trung Hoa thời nhà Tống. Khi đi qua đến đất Biện Kinh, quan Sở Tại nghe thấy sứ đến, ra nghênh tiếp, có ý muốn lấy chữ nghĩa ra thử sứ. Bèn ra một câu đối rằng, Nam Bắc lai triều dạ tể tể nghĩa là, người phương Nam, người phương Bắc đến triều rất rầm rộ. Vừa đọc khỏi miệng, Trạng ngoảnh lại bao ông phó sứ rằng, kìa, cái câu hôm nọ đâu, ngài đem ra đối đi. Ông phó sứ chứ sẵn thế đưa ra. Thời quả nhiên thực là một câu đối khá chỉnh. Quan Tàu thấy thế, phục sứ An Nam thần thông, có tài hiểu biết rộng, trong bụng kính phục lắm, khoản đãi rất trọng hậu. Sang đến Yên Kinh, vào yết kiến vua Tàu. Vua Tàu muốn thử sứ thần, ngầm sai một người trang hoàng một chỗ trong cung quán rất lịch sự, để hai chữ kính thiên treo gian giữa, đặt một đôi sập thất bảo rất cao, xung quanh bày nghi vệ sang trọng lắm, như là một chỗ giường ngự của thiên tử, để xem Trạng có dám ngồi hay không. Khi sắp đại yến, họ đưa Trạng và phó sứ đi xem khắp các nơi rồi mới đưa đến đấy. Trạng tưởng chỗ ấy là để khoản đãi mình, leo phắt lên ngồi. Ông phó sứ ngửa lên thấy hai chữ kính thiên liếc mắt trông lên, khẽ trỏ tay lên bảo. Trạng mới ngửa lên nhìn, rồi lại thùng thình bảo phó sứ rằng, đó chẳng phải là chỗ đợi chúng ta ngồi là gì. Ngài cứ lên đây. Ông phó sứ chưa hiểu thế nào, cũng cứ lên ngồi nhưng vẫn có ý nhút nhát, mà Trạng cứ nói cười thung dung. Có một quan Tàu bước ra, chỉ tay lên đấy, hạch rằng, cớ sao sứ An Nam lại ngạo ngược vô lễ như vậy. Không trông lên các chữ trên kia để xem chỗ này là chỗ thế nào, mà dám nhảy lên ngồi chễm chệ ở đây là nghĩa làm sao? Trạng nói, thưa, đại thần lấy tội gì mà lại cho hạ quan là ngạo? Hạ quan nhân thấy biển đề rõ là ba chữ kính nhị nhân. Thực là bản ý thượng quốc muốn đem cái ngôi này để hậu đãi sứ thần xa lại, chứ không phải lỗi của tiểu sứ. Và nghe cổ nhân có nói, đãi người phương xa cốt lấy bụng thực. Tôi nghe Thánh Triều lấy thành tín đãi người ngoại quốc. Thế mà người phương xa tới, lại đem cái bụng trí thuật làm oai. Tôi sợ người ta nghe tiếng dẫu có thực lòng ngưỡng mộ, cũng sinh bụng nghi mà không lại nữa. Quan Tàu thấy Trạng nói trẻ huê như là đã biết gan ruột họ rồi, vội vàng đáp lại rằng, thôi xin quý sứ xá lỗi, xá lỗi. Nghĩ là buổi mới, thử xem có phải là bậc tài giỏi không mà thôi. Nhưng mà quý sứ là bậc thông minh thực, đã giỏi, mà còn biết trước được như thế, thì có hề gì. Một lát sau có người bưng hai cỗ xôi, hai con lợn ra đặt ở giường chánh sứ và ở giường phó sứ, rồi truyền chỉ thiên triều ban yến. Hai người đều mặc triều phục, bái mạng xong, ngồi lên ăn. Nguyên con lợn là một cỗ toàn đồ ăn, còn cỗ xôi đều là lấy bột đắp giả làm thành, gồm những đồ trận cam, mỹ vị ở trong. Trạng tưởng là con lợi với cỗ xôi thực, cầm con dao ra cắt ngay cái thủ trước, rồi rạch ra làm đôi, lại pha ra làm tư. Lật ra thấy bên trong thức nào thức nấy lắm mùi vị lạ lùng. Trạng lại lấy dao cắt nhỏ rồi mới ăn. Còn cỗ xôi, Trạng để lui lại, dùng về sau. Quan Tàu khen sứ An Nam ăn uống như thế mới thực là phải phép. Rõ ràng là thái cực sinh lưỡng nghi sinh tứ tượng biến hóa vô cùng. Ông phó sứ vốn là người có tiếng ăn khỏe. Tiệc yến hôm ấy có đông mặt những quan Tàu. Ông lại khoe sức giao ai ăn như Vũ Bảo. Chỉ một chốc hai cỗ hết tận, không còn thừa một tí nào. Các quan Tàu thấy thế lắc đầu lé lưỡi, xì xồ bảo nhau rằng bậc ấy không biết trong bụng chứa chất như thế nào, nên gọi là thực trạng nguyên, tức là trạng nguyên ăn. Một hôm, vua Tàu hội các sứ ngoại quốc ở vườn ngự chơi hoa, ban yến. Vua Tàu đi trước, các sứ tùy giá theo sau. Đến một chỗ, dưới có cái hồ thả sen, trên trồng các thứ hoa lạ, cảnh vật thanh tú. Giữa có cái đình, bên trong treo một bức ngự thư đề hai chữ trùng nhị. Vua Tàu hỏi sứ các nước có hiểu là thế nào không? Các sứ còn đương nghĩ chưa biết tâu là gì. Trạng tự nhiên tâu rằng, rộng thánh hoàng muôn tuổi, đây thực là phong nguyệt vô biên. Vua Tàu thấy Trạng ứng đối nhanh nhẹn và hiểu được hai chữ ấy, khen mãi, phán rằng sứ An Nam thực là thông minh có một, đáng tài Trạng. Xếp vua Tàu viết hai chữ trùng nhị, vốn lấy nghĩa là
Chữ phong và chữ nguyệt không có bên ngoài thời thành ra chữ phong nguyệt vô biên. Trạng không biết ý sâu xa như vậy. Chỉ vì đương lúc bấy giờ thấy phong cảnh mát mẻ. Nhớ đến chữ phong nguyệt vô biên ở chùa khi trước. Chẳng qua tâu lên để tán tụng mà thôi. Nào biết đâu lại trúng. Năm sau, trời làm hạn hán to. Nhân có sứ các nước cùng đến triều cống. Vua Tàu nhờ các sứ lập đàn cầu đảo. Trạng bèn làm ra vẻ khiêm tốn nhường sứ các nước làm lễ cầu đảo trước. Sứ các nước thay nhau cầu đảo mà trời vẫn không mưa. Trong lúc đó, Trạng lần ra vườn xem cỏ già, dễ si. Vì theo kinh nghiệm của nhà nông ta, hễ khi nào cỏ gà lốm đốm trắng, dễ si nhú ra là trời sắp mưa. Hôm ấy cỏ gà lốm đốm trắng, dễ si nhú mầm. Trạng liền xin vua Tàu cho mình vào lễ cầu đảo. Trạng vắt làm một cái chòi cao 10 trượng. Quanh chòi bày la liệt nào là ngũ phương, bát quái, lục giáp, lục đinh. Trông thật oai nghiêm bí hiểm. Đàn lập xong, Trạng rũ tóc, chống kiếm bước lên chòi bắt quyết. Rồi đọc một tràng phù chú. Nào là mộc tinh, thâm tinh, mục tinh, khưu tinh, kẹo tinh nghe rất lạ tai. Giặt nhưng câu nói lái, nói lóng của hàng thịt bấy lâu cóp nhặt được. Đọc ra vanh vách cho hết. Cuối cùng, phù chú đã xong mà trời chưa vần vụ chuyển gió. Trạng làm tiếp ngay một lèo tinh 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 nghe ú ớ như lời phù thủy hô phong hoán vũ. Để chờ thời. Vừa may, gió chuyển bốn bề. Trời tối sầm lại. Trạng thôi niệm chú. Tay cầm bát nước vẩy khắp bốn phương. Quả nhiên, mây đen ùn ùn kéo tới. Một trận mưa như chút nước đổ xuống. Sấm chớp sáng lóe. Vua Tàu và sứ thần các nước đều bái phục. Bảo với nhau. Sứ An Nam quả là bậc phi thường. Chẳng những giỏi về từ chương mà lại có tài hô phong hoán vũ nữa. Bao nhiêu tinh tú trên trời đều thuộc lầu lầu. Gia Cát Lượng ngày xưa cũng chỉ giỏi đến thế là cùng. Vua Tàu thấy Trạng tài giỏi quá, liền lưu Trạng ở lại dạy hoàng tử. Trạng phần nhớ nhà, nhớ nước, phần sợ dạy học sẽ lòi cái rốt ra, nên một mực xin về nước. Nhưng vua Tàu ép mãi, Trạng bất đắc dĩ phải vâng mệnh ở lại. Tuy vậy, Trạng đã lập mẹo sẵn, liền tâu vua. Học muốn chóng thành tài thì thứ nhất lễ phải nghiêm, thứ hai tâm phải tĩnh. Vua cho là phải. Trạng xin vua làm một tòa lầu rất cao để hoàng tử học cho tĩnh. Vua bằng lòng. Ngày khai tâm, hoàng tử leo lên lầu thụ giáo. Xưa nay vốn ở cung cấm, không quen leo trèo, nên hoàng tử leo lên được nửa lầu thì đã mệt bở hơi tai. Chỉ đứng thở dốc, quên cả chào thầy. Trạng liền lập uy nổi giận quát to. Tiên học lễ, nhi hậu học văn. Vô lễ như thế thì còn học hành gì? Rồi cầm roi vụt cho hoàng tử một trận nên thân. Hoàng tử bị đánh đau quá. Lúc được tha, lại quên cả lễ tạ thầy. Trạng liền quật cho thêm một trận nữa. Quan hầu cận đi theo hoàng tử, sợ xanh mặt, vội vàng sụp xuống lạy Trạng, xin tha cho hoàng tử. Lúc đó Trạng mới thôi. Từ đó, Trạng chỉ dạy toàn những phép tắc đứng ngồi, chào thưa, xét nét từng ly từng tí. Hoàng tử sợ đòn, về mách với hoàng hậu. Hoàng hậu thương con, nên tâu với vua. Sứ An Nam xa nước đã lâu, ý chừng nhớ nhà, nhớ nước, nên tính tình đâm ra nóng nảy, không yên tâm dạy học. Chi bằng vua cho về Quách đi là hơn. Nếu cứ giữ lại, thì e rằng con ta sẽ ốm vì đòn mất. Hôm sau, vua phải giáng chỉ cho Trạng về nước. Câu chuyện đoạn kết. Đoàn sứ bộ sang Tàu thắng lợi trở về. Trạng vào chầu vua. Vua mừng lắm bởi biết đi xa đường đất, gian khổ ở xứ người bao lâu mới cùng nhau tương phùng. Vua đích thân bước xuống thêm. Âu yếm cầm tay Trạng giải bày những nỗi nhớ niềm mong và hỏi Trạng những sự việc đã xảy ra trong thời gian làm nhiệm vụ ở Trung Hoa. Trạng cúi đầu, quỳ tâu cặn kẽ mọi điều. Khi đối đáp, lúc phải thỏa hiệp nhưng nói chung mọi việc đều ổn thỏa cả. Vua nghe Tàu khen rằng, người như thế thực là ông Mạc Đĩnh Chi của trẫm. Ngày hôm ấy vua ban yến, cho tấu nhạc vui vẻ suốt ngày. 2 năm sau, Trạng đúng tuổi 60 tuổi, bèn tâu vua xin về chí sĩ. Vua thấy Trạng có công với xã tắc nhiều lắm, gia phong làm thượng quốc công,
lại cấp đất tốt cho lập ấp. Phong tặng phụ mẫu. Gia phong phấn khanh làm nhất phẩm phu nhân. Các con đều được tập ấm. Một nhà vinh hiển. Một hôm thong thả, Trạng cùng phu nhân ngồi đàm đạo. Nhắc lại chuyện cũ, phu nhân mới nói rằng, nhà ta bây giờ kể ra ơn nước đã nhiều. Chỉ hiếm con còn thơ dại. Ít học hành, còn chàng thì lúc nào cũng bận rộn xuất chinh. Đi xứ. Thiếp chưa chăm lo. Dạy bảo chúng được bao nhiêu. Nay nhờ thánh triều được công thành danh toại. Cũng nên nghĩ lại trông xuống đàn con. Kẻo mà chúng có ngu dốt thì thiên hạ lại cười con nhà thất giáo. Trạng nghe đến chuyện dạy học thì nói lảng đi. Quả là phu nhân nói chí phải. Cha mẹ thương con thì chi cho bằng dạy bảo cho chúng học hành. Thế nhưng, như tôi đây vì công việc chung mà thành biếng nhác việc kinh sử. Bây giờ về già rồi có rảnh rang cũng quá là mệt mỏi. Chỉ mong được ngao du sơn thủy, bầu bạn với nước non, trăng thanh gió mát. Cũng còn may, việc học hành của các con hẳn là phu nhân sẽ gánh vác chu đáo. Đó cũng là việc rất tốt cho gia đình mình. Vậy là, kể từ hôm đó, Trạng chỉ ngày ngày đàn sáo, ca hát và dong thuyền đi chơi những nơi non xanh nước biếc, hết bờ nọ bến kia để xem phong cảnh. Một đêm kia, trăng soi sáng tỏ khắp nơi. Trạng đang ngồi cạnh mạn thuyền, bỗng thấy giữa sông có một bãi cát. Ở trên bãi lại có dựng một ngôi miếu nhỏ. Phong cảnh rất u tịch. Liền hỏi người lái đò, đây là chỗ nào? Người lái đò thưa, bẩm, đây là bến tự nhiên. Khi xưa ông Trừ Đồng Tử hóa tiên ở đó. Bãi này là di tích của ngài. Còn đương ngẫm nghĩ, bỗng thấy ông cụ xuất hiện trên một chiếc thuyền đến hỏi Trạng rằng, có phải Dương Đình Trung đó hay không? Lâu nay đã thỏa chí hay chưa? Lão cho mượn sách từ khi ấy đến giờ mà bây giờ đã vinh hiển rồi. Thời các phép của lão, hãy đem trả lão. Trạng thấy gọi tên mình, vội vàng nhìn xem. Thì ra ông cụ dạy mình bói khi trước. Trạng toan cất lời nhưng chưa kịp hỏi đã thấy ông cụ quay thuyền đi. Gọi với ông cụ lên thuyền để nói chuyện. Thế nào cũng không thấy cụ lại. Trạng bắt lái thuyền cố chèo cho kịp thuyền cụ. Xa xa, thấy bóng cụ ghé thuyền lên bãi rồi biến mất. Trạng cũng lên bãi, tìm khắp cả không thấy dấu vết gì. Trạng ngẩn ngơ than thở, rồi vào miếu lễ tạ. Xuống thuyền trở về, Trạng vào tâu với vua. Vua lấy làm kinh dị lắm, ban cho Trạng tiền để sửa sang đền miếu ông Trừ Đồng Tử. Trạng phụng chỉ việc sửa sang xong. Tháng 8 năm ấy, Trạng tắm gội vào chiều. Về nhà tự nhiên không có bệnh gì mà mất. Sống lâu 72 tuổi. Ứng với 72 lần được người dương thế cho quà ở cái gò đất đầu làng. Khi Trạng còn là cậu bé ẩn hiện bất ngờ mỗi lần ông Lương, thân sinh Trạng sau này đi trở về qua. Trong một lần, ông Lương có hỏi cậu bé sau này đầu thai làm con trai gia đình ông. Thế thời con ở với thầy bao lâu? Thầy cho con bao nhiêu lần quà? Thời con xin ở với thầy đúng bấy nhiêu năm? Ông tính đưa quà cả thảy 72 lần. Như thế là Trạng lợn giữ đúng chữ tín với người đời. Không sớm một năm, không chậm một ngày. Chuyện của Trạng đã được huyền thoại hóa nên không biết thực chỗ nào, hư chỗ nào. Điều chắc chắn là những câu chuyện ấy sẽ còn sống mãi trong tâm thức dân gian. Các bạn thân mến, Book for Successful Life vừa gửi đến các bạn nội dung của phần 2 các câu chuyện Trạng Quỳnh, chuyện Trạng Lợn. Xin hẹn gặp lại các bạn ở những câu chuyện tiếp theo. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để nhận thêm nhiều cuốn sách, câu chuyện hay. Xin chào các bạn.